có một sự thật mà rất nhiều người biết, nhưng không ai dám nói ra. Người ta thường nghĩ rằng, phụ nữ càng lớn tuổi thì cảm xúc sẽ nguội dần, nhu cầu cũng lắng xuống theo thời gian. Họ cho rằng, khi bước qua những năm tháng thanh xuân, người phụ nữ chỉ còn lại trách nhiệm, sự cam chịu và một cuộc sống lặng lẽ bên gia đình. Nhưng sự thật lại hoàn toàn ngược lại. Càng trưởng thành, người phụ nữ càng khao khát được yêu, không phải kiểu bồng bột của tuổi trẻ, mà là một khát khao sâu sắc, âm thầm nhưng mãnh liệt đến tận bên trong. Đó là khi họ đã đi qua những đổ vỡ, những lần tổn thương, những tháng ngày bị bỏ quên trong chính cuộc hôn nhân của mình và bắt đầu nhận ra rằng họ cũng cần được chạm tới, được lắng nghe, được yêu thương đúng nghĩa. Có những người phụ nữ ngoài 40, ngoài 50, ban ngày họ vẫn cười, vẫn làm tròn vai trò của một người vợ, người mẹ. Nhưng đêm xuống, khi mọi thứ lắng lại, họ đối diện với một khoảng trống rất thật trong lòng, một khoảng trống không phải ai cũng nhìn thấy. Đó không chỉ là sự cô đơn, mà là một nỗi thiếu hụt mang tên được yêu. Và chính lúc đó, khát khao trong họ không hề biến mất, mà ngược lại, nó lớn dần lên theo năm tháng. Không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ mạnh để khiến họ thao thức, đủ sâu để khiến họ thay đổi. Và đủ thật để nếu không được thấu hiểu, nó có thể trở thành nguyên nhân âm thầm làm rạn nứt bất kỳ mối quan hệ nào. Có thể bạn sẽ bất ngờ, có thể bạn sẽ không tin. Nhưng nếu bạn đủ kiên nhẫn để lắng nghe hết câu chuyện này, bạn sẽ hiểu rằng phụ nữ càng lớn tuổi không hề nguội lạnh như người ta vẫn nghĩ, mà đôi khi họ còn sống với cảm xúc mãnh liệt hơn bao giờ hết. 1. Sự thức tỉnh của cảm xúc khi phụ nữ hiểu rõ chính mình. Có một giai đoạn trong cuộc đời, người phụ nữ, khi họ không còn sống theo những gì người khác mong đợi nữa, mà bắt đầu quay về lắng nghe chính mình. Đó không phải là sự thay đổi đột ngột, mà là một quá trình âm thầm. Sau những năm tháng làm vợ, làm mẹ, làm dâu, làm tròn đủ mọi vai trò trong gia đình, họ dần nhận ra một điều rất thật, đã có quá nhiều thời gian, họ sống vì người khác mà quên mất chính mình cũng có những nhu cầu rất riêng. Khi còn trẻ, phụ nữ thường yêu bằng cảm xúc bồng bột. Họ có thể chấp nhận thiệt thòi, có thể nhẫn nhịn, có thể xem việc được ở bên một người là đủ, dù đôi khi bản thân họ không thực sự hạnh phúc. Họ dễ tin rằng tình yêu chỉ cần sự hy sinh, rằng gần gũi là điều tự nhiên phải có, không cần quan tâm quá nhiều đến cảm nhận của bản thân. Nhưng càng lớn tuổi, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Họ không còn dễ dàng chấp nhận một mối quan hệ hời hợt, họ không còn xem sự gần gũi chỉ là trách nhiệm, và họ cũng không còn im lặng trước những cảm xúc bị bỏ quên. Thay vào đó, họ bắt đầu hiểu rõ cơ thể mình hơn, hiểu rõ cảm xúc của mình hơn. Họ biết khi nào mình cần được quan tâm, khi nào mình cần một cái ôm thật sự, khi nào mình chỉ đơn giản là muốn được ở gần một người mà mình cảm thấy an toàn. Điều quan trọng là họ không còn xấu hổ khi đối diện với những nhu cầu đó nữa. Bởi họ hiểu rằng khao khát được yêu thương, cả về cảm xúc lẫn sự gần gũi, không phải là điều gì sai trái. Nó là một phần rất tự nhiên của con người. Và khi người phụ nữ dám thừa nhận điều đó, cũng là lúc họ bước vào một giai đoạn trưởng thành hơn, nơi họ không còn sống để làm vừa lòng người khác, mà bắt đầu sống thật với chính mình. Có những người phụ nữ trước đây từng ngại ngùng, từng né tránh, từng cho rằng những cảm xúc sâu kín ấy là điều khó nói. Nhưng theo thời gian, khi trải qua đủ những thăng trầm, họ dần hiểu rằng nếu chính mình còn không dám thừa nhận nhu cầu của mình, thì làm sao mong người khác có thể thấu hiểu. Chính sự thức tỉnh này khiến cho nhu cầu trong họ trở nên rõ ràng hơn. Không phải là họ đòi hỏi nhiều hơn, mà là họ không còn chấp nhận sự hời hợt nữa. Họ muốn một sự kết nối thật sự, nơi mà mỗi cái chạm đều có cảm xúc, mỗi lần gần gũi đều có sự đồng điệu, chứ không chỉ là thói quen hay nghĩa vụ. Và cũng từ đây, người phụ nữ bắt đầu thay đổi cách họ yêu. Họ yêu chậm lại, nhưng sâu hơn. Họ ít nói ra, nhưng cảm nhận rõ hơn. Họ không cần quá nhiều, nhưng một khi đã cần, thì đó là sự chân thành và trọn vẹn. Có thể từ bên ngoài, họ vẫn là một người phụ nữ bình thường, vẫn lo toan, vẫn tất bật, vẫn im lặng như bao người khác. Nhưng bên trong họ là một thế giới cảm xúc đã trưởng thành, đã rõ ràng và cũng mãnh liệt hơn bao giờ hết. Và nếu ai đó đủ tinh tế để nhận ra, thì sẽ hiểu rằng người phụ nữ càng lớn tuổi không hề nguội lạnh, mà chỉ là họ đã học được cách không còn trao đi cảm xúc của mình một cách dễ dàng nữa. 2. Khát khao thể xác. Khi phụ nữ càng lớn tuổi, càng cần sự hiện diện của người đàn ông. Có một điều mà nhiều người vẫn né tránh khi nhắc đến phụ nữ càng lớn tuổi, nhu cầu về sự gần gũi thể xác không hề giảm đi, mà trong nhiều trường hợp lại trở nên rõ ràng và mãnh liệt hơn. Nhưng nếu chỉ nhìn nó như một nhu cầu sinh lý, thì đó là một cách hiểu quá đơn giản.
Bởi với một người phụ nữ trưởng thành, sự gần gũi thể xác không còn là bản năng nhất thời, mà là sự kết hợp giữa cảm xúc, sự tin tưởng và khao khát được kết nối trọn vẹn với một người đàn ông. Khi còn trẻ, nhiều phụ nữ bước vào những mối quan hệ với sự tò mò, với cảm xúc bồng bột, thậm chí đôi khi là để giữ chân một người. Nhưng theo thời gian, khi họ đã đi qua đủ những va vấp, đủ những lần gần gũi mà thiếu đi cảm xúc thật, họ bắt đầu nhận ra một điều rất quan trọng. Sự gần gũi chỉ thực sự có ý nghĩa khi đi cùng với sự thấu hiểu. Và chính vì vậy, khi bước vào độ tuổi trưởng thành, người phụ nữ không còn cần nhiều theo kiểu vội vã, mà họ cần đúng người, đúng cảm xúc, đúng thời điểm. Thế nhưng, cũng chính ở giai đoạn này, một thực tế lại xảy ra, nhiều người phụ nữ lại rơi vào trạng thái thiếu hụt. Họ có thể đang ở trong hôn nhân, nhưng không còn sự gần gũi đúng nghĩa. Họ có thể có một người đàn ông bên cạnh, nhưng lại không cảm nhận được sự kết nối. Họ có thể vẫn sống chung, nhưng lại xa cách như hai người xa lạ. Và khi sự gần gũi không còn, khi những cái chạm trở nên lạnh lẽo, khi sự quan tâm dần biến mất, thì nhu cầu trong họ không biến mất theo, mà ngược lại, nó bị dồn nén và lớn dần lên theo thời gian. Đó là lý do vì sao nhiều phụ nữ ở độ tuổi này bắt đầu cảm nhận rõ hơn sự thiếu. Không chỉ là thiếu một người đàn ông, mà là thiếu một người đàn ông biết cách ở bên họ, cả về cảm xúc lẫn sự gần gũi. Họ cần một người đàn ông đủ tinh tế để hiểu rằng, đôi khi, điều họ cần không phải là những điều to tát, mà chỉ là một cái ôm đủ lâu, một sự chủ động đủ ấm, một sự hiện diện đủ thật. Họ cần cảm giác được mong muốn, được trân trọng, được xem là người phụ nữ, chứ không chỉ là một người vợ trong nghĩa vụ hay một người mẹ trong gia đình. Và khi có được điều đó, họ không hề quá đáng như nhiều người nghĩ, mà ngược lại, họ trở nên dịu dàng hơn, sâu sắc hơn và sẵn sàng cho đi nhiều hơn. Ngược lại, nếu sống trong sự lạnh nhạt quá lâu, người phụ nữ sẽ dần thu mình lại. Nhưng sự im lặng đó không có nghĩa là họ không còn nhu cầu, mà chỉ là họ đã quen với việc không được đáp lại. Điều đáng nói là càng lớn tuổi, người phụ nữ càng không thể giả vờ. Họ không thể ép mình gần gũi khi không có cảm xúc, nhưng cũng không thể phủ nhận nhu cầu thật của bản thân khi nó ngày càng rõ ràng hơn. Vì vậy, câu nói phụ nữ càng lớn tuổi càng cần đàn ông, nếu hiểu đúng, không phải là sự phụ thuộc, mà là sự cần thiết của một người đồng hành thực sự. Một người đàn ông biết quan tâm. Một người đàn ông biết lắng nghe. Và một người đàn ông biết cách khiến họ cảm thấy mình vẫn được yêu, theo cách trọn vẹn nhất. Bởi sau tất cả, điều người phụ nữ cần không phải chỉ là một người để ở bên, mà là một người khiến họ cảm thấy việc ở bên đó là có ý nghĩa. Bà phụ nữ càng trưởng thành, càng khao khát quay về tuổi xuân. Có một điều rất ít khi được nói ra, nhưng lại tồn tại trong trái tim của rất nhiều người phụ nữ, càng trưởng thành, họ càng khao khát được trở lại cảm giác của tuổi xuân. Không phải là họ muốn trẻ lại về ngoại hình, mà là muốn được sống lại những rung động nguyên vẹn, những cảm xúc từng khiến tim mình đập nhanh, từng khiến họ thấy mình thực sự là một người phụ nữ đang được yêu. Tuổi trẻ của người phụ nữ đôi khi trôi qua rất nhanh. Họ yêu vội. Họ lấy chồng khi chưa kịp hiểu hết bản thân. Họ bước vào hôn nhân với nhiều kỳ vọng, nhưng rồi lại cuốn vào cơm áo gạo tiền, con cái, trách nhiệm. Và cứ như thế, những cảm xúc đẹp nhất, thứ đáng lẽ phải được nuôi dưỡng, lại dần bị bỏ quên. Cho đến một ngày, khi con cái đã lớn hơn, khi cuộc sống bớt đi những xô bồ ban đầu, người phụ nữ mới có thời gian nhìn lại chính mình. Họ chợt nhận ra đã rất lâu rồi, mình không còn cảm giác rung động. Đã rất lâu rồi, không còn ai nhìn mình bằng ánh mắt say mê. Và cũng đã rất lâu rồi, mình không còn cảm thấy mình được yêu đúng nghĩa. Chính khoảnh khắc đó, một nỗi khao khát bắt đầu trỗi dậy. Không ồn ào, không vội vã nhưng rất thật. Họ bắt đầu muốn được quan tâm nhiều hơn. Muốn được khen ngợi. Muốn được chạm vào với sự trân trọng. Muốn được sống lại cảm giác mình từng có khi còn là một cô gái trẻ, biết rung động và được nâng niu. Đó không phải là sự tham lam cảm xúc, mà là một nhu cầu rất con người. Bởi dù ở độ tuổi nào, người phụ nữ vẫn luôn mong muốn mình có giá trị, vẫn muốn được nhìn nhận, vẫn muốn được yêu như những ngày đầu. Và chính vì vậy, khi gặp được một sự quan tâm đúng lúc, một ánh mắt đủ ấm, một người đàn ông biết cách khiến họ cảm thấy mình đặc biệt, họ rất dễ rung động. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì bên trong họ, phần tuổi xuân ấy chưa bao giờ biến mất, nó chỉ bị lãng quên quá lâu mà thôi. Nhưng cũng chính ở đây là ranh giới rất mong manh. Nếu được thấu hiểu trong chính mối quan hệ của mình, người phụ nữ sẽ chọn quay về, chọn vun đắp,
chọn giữ gìn những gì mình đang có. Còn nếu tiếp tục bị bỏ quên, bị lạnh nhạt, bị xem là điều hiển nhiên, thì sự khao khát ấy có thể khiến họ bước ra khỏi vùng an toàn, không phải để tìm điều gì sai trái, mà chỉ để tìm lại cảm giác mình từng đánh mất. Đó là lý do vì sao có những người phụ nữ nhìn bề ngoài rất ổn định, rất đàng hoàng, nhưng sâu bên trong lại tồn tại một khoảng trống rất lớn. Một khoảng trống mang tên tuổi xuân chưa từng được sống trọn vẹn. Và nếu không có ai đủ tinh tế để hiểu, thì khoảng trống đó sẽ ngày càng rộng ra, cho đến khi nó trở thành khoảng cách giữa hai con người từng rất gần nhau. Phụ nữ không sợ thời gian. Họ chỉ sợ rằng khi thời gian trôi qua rồi, mình vẫn chưa từng được yêu một cách trọn vẹn. Họ không cần một người đàn ông hoàn hảo. Chỉ cần một người đủ tinh tế để hiểu khi nào họ im lặng là đang tổn thương. Đủ quan tâm để nhận ra khi nào họ mạnh mẽ chỉ là để che giấu sự cô đơn. Và đủ chân thành để khiến họ cảm thấy ở bên người này là bình yên, là được yêu, là được là chính mình. Bởi đến cuối cùng, điều người phụ nữ cần không phải là những lời hứa lớn lao, mà là cảm giác mỗi ngày trôi qua, họ vẫn được nhìn thấy, được chạm tới, được yêu thương như những ngày đầu. Nếu bạn là một người đàn ông, xin đừng đợi đến khi người phụ nữ của mình im lặng mới bắt đầu quan tâm. Vì có những khoảng cách, một khi đã hình thành, sẽ không dễ gì lấp lại. Nếu bạn là một người phụ nữ, xin đừng quên rằng bạn xứng đáng được yêu, không phải vì bạn trẻ hay đẹp, mà vì bạn là chính bạn, với tất cả những gì bạn đã trải qua. Nếu bạn thấy câu chuyện này có một phần nào đó là chính mình, hãy để lại một bình luận. Bạn nghĩ sao về điều này? Phụ nữ càng lớn tuổi, có thật sự khao khát nhiều hơn không? Và đừng quên đăng ký kênh để lắng nghe thêm những câu chuyện chạm đến tận sâu bên trong, nơi mà đôi khi chúng ta không dễ dàng nói ra, nhưng ai cũng từng cảm nhận.